Xin chào quý vị. Hôm nay tôi sẽ trình bày với quý vị những cái lợi ích của việc tiêm ngừa vaccine phòng COVID-19 và một số loại vaccine đang được sử dụng để tiêm cho nhân dân trên toàn lãnh thổ Việt Nam. Kính thưa quý vị, đại dịch COVID-19 đã lây lan trên toàn thế giới và tính đến cuối tháng 8 năm 2021 thì đã có trên 218 triệu người nhiễm bệnh. Và trong số đó thì đã có trên 4,5 triệu ca tử vong rồi. Còn riêng tại Việt Nam thì từ đầu dịch tới nay đã có trên 462.000 ca nhiễm. Và dựa trên cái con số nhiễm đó thì người ta sắp xếp Việt Nam mình đang là đứng thứ 59 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Thì như vậy là cứ trung bình cứ 1 triệu người thì có 4.700 ca nhiễm. Quý vị thấy là một cái con số rất là khủng khiếp. Và tính đến cuối tháng 8 thì Việt Nam đã có 11.064 ca tử vong, chiếm 2,5% trên tổng số ca nhiễm. Và cũng theo thống kê thì người ta thấy là Việt Nam mình cái tỷ lệ tử vong đã cao hơn thế giới 0,45% rồi. Đó là cái nguồn thông tin từ bản tin COVID của Bộ Y tế. Từ những cái con số đáng lo lắng như vậy thì chúng ta nhận thấy rằng cái mức độ lây lan, cái mức độ tàn phá rất là khốc liệt của dịch bệnh nó đang là xảy ra trên khắp thế giới. Và Việt Nam mình là cái nước chịu tác động rất lớn, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì bên cạnh cái việc thực hiện 5K và các cái biện pháp hết sức là mạnh mẽ của chính phủ, thì cái việc sử dụng vaccine tiêm phòng cho dân để phòng ngừa một cách có chủ động là một việc làm hết sức cần thiết trong lúc này. Và chỉ có vaccine thì nó mới có thể tạo được một cái lá chắn vững chắc, hiệu quả và chủ động nhất để cho chúng ta có thể bảo vệ con người qua cái cơn đại dịch này được. Và khi mà tiêm vaccine thì chúng ta được những cái lợi ích gì qua cái việc tiêm vaccine? Thì tôi xin trình bày 4 cái lợi ích của việc mà chúng ta được tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19. Thứ nhất là khi mà chúng ta tiêm vaccine thì chúng ta tạo được cái miễn dịch chủ động để phòng ngừa COVID-19. Chứ không phải là đợi đến khi nào chúng ta nhiễm bệnh rồi chúng ta mới chữa. Đó là rất là thụ động. Và không phải là cứ chích ngừa là 100% mình không bị nhiễm. Nhưng mà nó có một cái tỷ lệ nào đó mà khi mà có nhiễm lại thì các cái triệu chứng nó cũng rất nhẹ. Nó giảm thiểu được cái mức độ tiến triển nặng. Qua đó nó giảm thiểu được cái tỷ lệ phải nhập viện. Và khi mà mình giảm được cái tỷ lệ nhập viện thì cũng giảm được cái áp lực cho ngành y tế. Đặc biệt là các cái bệnh viện mà điều trị những cái bệnh nhân nặng đó. Khi mà nhập viện ít thì các thầy thuốc mới có thời gian để mà chăm sóc những cái ca bệnh nặng tốt hơn. Qua đó nó lại giảm thiểu cái mức độ tử vong chung của toàn xã hội xuống. Đó là đối với cái việc tiêm vaccine. Và đối với cá thể thì như vậy. Còn đối với lại những người xung quanh nữa thì sao? Khi mà mình được tiêm vaccine thì mình đã bảo vệ cho được mình rồi. Và qua mình được bảo vệ cho những người xung quanh nữa. Thì các cái nhà dịch tễ học thấy rằng nếu mà mình trong một cái quần thể mà mình chỉ cần tiêm được khoảng 70% thôi thì trong cái quần thể đó đã tạo được cái miễn dịch cộng đồng rồi. Cho nên là mình mà tiêm ngừa rồi thì mình không có cái cơ hội để mình truyền bệnh cho những người xung quanh của mình không nhiễm thì mình
giảm thiểu được cái rủi ro là mình sẽ lây cho những người chung quanh. Đó là cái lợi ích thứ hai của việc tiêm ngừa. Cái lợi ích thứ ba nữa đó là khi mà mình được tiêm ngừa rồi, mình có được cái miễn dịch cộng đồng rồi, thì mình sẽ đưa xã hội trở lại các cái hoạt động kinh tế xã hội nó trở lại bình thường. Chứ như thời gian vừa qua, mấy tháng vừa qua, quý vị thấy rằng khi mà chính phủ phải áp dụng những cái biện pháp mạnh mẽ như vậy đó, thì nó ảnh hưởng rất to lớn đến mọi mặt đời sống, kinh tế, chính trị, xã hội của một đất nước. Cho nên là nếu mà chúng ta đã được tiêm ngừa, đạt được cái miễn dịch cộng đồng, thì mới có cơ hội để chúng ta trở lại các cái hoạt động xã hội bình thường được. Và khi mà mình được tiêm ngừa rồi đó, thì ít ra mình cũng sẽ đưa xã hội trở lại cái trạng thái gọi là cái trạng thái bình thường mới. Đó là những cái lợi ích của việc chúng ta tiêm ngừa. Kế đến là tôi sẽ giới thiệu với quý vị một số các cái loại vaccine đang là được sử dụng ở Việt Nam để tiêm ngừa cho nhân dân. Thì tới nay thì đã có 6 loại vaccine được chuẩn thuận cấp phép lưu hành ở Việt Nam rồi. Vaccine đầu tiên tôi muốn giới thiệu quý vị là vaccine AstraZeneca. Thì cái vaccine AstraZeneca này là của Vương quốc Anh người ta sản xuất. Nó dùng theo cái công nghệ viral vector vaccine, tức là cái công nghệ vector vaccine này nó có cái tác dụng bảo vệ. Người ta theo cái con số báo cáo á, thì nó có tác dụng bảo vệ trên 89%. Và công nghệ này thì nó không có dùng cái nguyên cái con virus SARS-CoV-2 này để nó làm cái tác nhân để tạo miễn dịch, nhưng mà nó dùng cái con virus adeno, tức là cái nhóm này nó chỉ có gây ra những cái bệnh cảm cúm thông thường thôi, và nó có chứa các cái vật chất di truyền là cái protein gai của cái SARS-CoV-2 đó, hay là nó còn gọi là spike protein hay protein S. Thì khi mà cái protein này nó mang cái mã di truyền của virus corona này nó vô đó, thì nó sẽ kích thích cơ thể, nó kích thích cái cơ chế miễn dịch của cơ thể tạo ra kháng thể. Thì cái công nghệ này cũng là cái công nghệ mà của hãng Sputnik của Nga, người ta sản xuất theo công nghệ này. Thì khi mà các cái tế bào miễn dịch ở trong máu nó nhận diện được cái spike protein này đó, thì nó sẽ nhận diện đây là một cái kẻ lạ. Nếu mình mở cái kẻ lạ này, mình ở trong ngoặc kép, nó là một cái tác nhân lạ, nó xâm nhập vào cơ thể, thì nó sẽ kích hoạt cái phản ứng miễn dịch của cơ thể để nó sinh kháng thể. Và khi mà nó sinh ra kháng thể đó, thì nó đồng thời nó cũng tạo ra một cái tế bào miễn dịch gọi là tế bào T. Nó có nhắm tới cái mục tiêu là tiêu diệt tất cả những cái tế bào mang cái spike protein này. Và cái hệ thống miễn dịch nó sẽ tiếp tục tạo ra các cái tế bào trí nhớ. Các cái bào trí nhớ này nó có thể phát hiện ra cái virus corona này trong tương lai bằng cách là nó nhận diện cái spike protein trên bề mặt của virus corona, và nó sẽ phóng thích các cái kháng thể sản xuất cái tế bào T này rất là nhanh để nó bảo vệ cơ thể khỏi sự xâm nhập của virus. Đó là cái cơ chế hoạt động của vaccine AstraZeneca. Cái vaccine thứ hai tôi muốn giới thiệu với quý vị đó là vaccine Moderna. Thì vừa rồi thì Việt Nam mình có nhập được một số cái lô hàng cũng giống như là mình đã nhận được viện trợ của Mỹ. Hai cái loại vaccine là Moderna và Pfizer. Hai loại vaccine này đều là sản xuất tại Mỹ. Thì tôi sẽ trình bày cái vaccine Moderna trước.
Cái loại vaccine Moderna này nó là một cái loại vaccine hoàn toàn mới, và nó sử dụng một cái công nghệ hiện đại nhất bây giờ là cái công nghệ sử dụng cái vật chất di truyền RNA, và người ta cho một cái hiệu quả lên tới 94,1% cái hiệu quả phòng ngừa SARS-CoV-2 này. Và vaccine Moderna này nó được cái công ty sinh học Moderna của Mỹ tại Cambridge, Massachusetts người ta nghiên cứu, người ta phát triển ra. Và cũng xin nói cho quý vị biết là cái công nghệ mRNA này là một cái công nghệ mới nhất từ trước tới nay, chưa từng bao giờ được áp dụng để sản xuất vaccine, và duy nhất là chỉ có Mỹ người ta dùng để điều chế hai cái loại vaccine mới này. Và cái cơ chế của nó đó thì cái vaccine Moderna này nó chứa cái đoạn mã di truyền mRNA thông tin, tức là mRNA, chữ M ở đằng trước á, là messenger, nó là cái người đưa tin, nó mang cái mã di truyền của con SARS-CoV-2 này để nó đưa vào cơ thể, chứ nó hoàn toàn không dùng một chất gì dính dáng tới con SARS-CoV-2 hết. Và khi mà cái vaccine này nó được đưa vào cơ thể thì nó tạo ra cái spike protein. Nó cái bề mặt gọi là cái protein bề mặt đó, nó giống như là của con virus corona, và do đó nó đánh lừa được cái hệ thống miễn dịch của cơ thể rằng là cơ thể mình đang là bị nhiễm SARS-CoV-2. Chính vì vậy mà nó kích thích cơ thể tạo ra kháng thể chống lại bệnh. So với cái công nghệ truyền thống rất là lâu đời rồi, là cái công nghệ vaccine bất hoạt á, là cái công nghệ này thì hiện nay Trung Quốc người ta đang là sử dụng để người ta sản xuất cái vaccine Sinovac và Sinopharm á. Thì cái công nghệ mRNA này là một cái công nghệ, là một cái bước đột phá vô cùng quan trọng trong cái việc bào chế vaccine, cũng như là trong cái việc mà sử dụng trong lĩnh vực y sinh, có thể là ở hiện tại, và có thể là cái công nghệ này nó còn sẽ kéo dài hàng trăm năm, thậm chí vài trăm năm sau. Bởi vì cái công nghệ sinh học phân tử này là một cái bước tiến phải nói là chưa từng có trong lịch sử khoa học. Và cái công nghệ mRNA này nó có những cái lợi thế là nó không cần nuôi cấy vi khuẩn gì cả, không cần nuôi cấy vi khuẩn virus gì. Nó đơn giản hơn nhiều so với cái công nghệ protein. Và đặc biệt là nếu mà khi mà người ta sản xuất ở cái mức độ mà công nghiệp, mức độ thương mại rồi ấy, thì nó có cái lợi thế nó sản xuất được vô cùng nhiều. Lý do là nó sản xuất bằng phương pháp hóa học. Lần đầu tiên trong lịch sử y sinh nó có khái niệm là chemical technology. Cái khái niệm này lần đầu tiên được xuất hiện và lần đầu tiên được áp dụng vào để điều chế vaccine ở Mỹ. Thì tôi cũng nói một chút về cái công nghệ này, cái công nghệ mà kiểm soát tế bào. Thì như quý vị đã biết là cái công nghệ mRNA này thì nó có lâu đời rồi. Ở Mỹ người ta đã nghiên cứu cả hàng trăm năm nay rồi, vào rất nhiều vấn đề khác. Quý vị đã biết là trong như một cái tế bào của mình đó, thì trong cơ thể mình nó có nhiều loại, tất cả trong cơ thể mình đều là tế bào hết. Tế bào máu, tế bào xương, tế bào gan, tế bào da, vân vân. Thì lấy ví dụ như là trong cái tế bào mình nó hình tròn như thế này, thì ở trong tế bào á, nó có 23 cặp nhiễm sắc thể. Mà mỗi một cặp nhiễm sắc thể, mỗi một nhiễm sắc thể như vậy thì nó có một cặp mà DNA, một cặp DNA xoắn kép với nhau như này. RNA thì nó chỉ có một sợi đơn thôi, riêng DNA thì nó có một sợi kép, nó xoắn kép với nhau. Và trên mỗi một cái đoạn, mỗi một cái cặp nhiễm sắc thể như vậy thì nó có những cái đoạn nhỏ như thế này, nó gọi là gen. Quý vị có thấy gọi là gen di truyền đó. Thì mỗi một cái đoạn gen như thế này đó, thì nó mang các cái tính chất di truyền, và cái tính chất di truyền này nó mang cái tính chất duy nhất cho từng cá thể thôi. Trên thế giới này
trên 8 tỷ người thì trên 8 tỷ cái gương mặt khác nhau, không ai giống ai. Nó mang tính chuyên biệt cho từng cá thể. Nó quy định màu da, quy định tóc tai thế nào, cao bao nhiêu, rồi mập hay ốm. Đó thì do các cái gen này nó quy định. Và nếu mà người ta control được cái DNA này đó thì nó sẽ mở ra một cái kỷ nguyên vô cùng đặc biệt đối với nhân loại. Người ta có thể can thiệp vào cái DNA này để mà người ta áp dụng vào các cái công nghệ chữa bệnh. Lấy ví dụ như là người ta điều trị ung thư. Ung thư là những cái sự phát triển bất thường của tế bào do lỗi những cái nhiễm sắc thể này. Và người ta mà control được thì người ta, cái gen nào gây bệnh ta gấp, ta bỏ ra, người ta đưa những cái gen lành nặng vô. Người ta áp dụng vào những cái công nghệ về dược, về y sinh. Và như quý vị đã biết là người ta đã nghiên cứu lâu rồi. Mỹ thì người ta đã nắm được cái công nghệ này từ rất lâu. Quý vị còn nhớ là năm 96 đó thì người ta đã nhân bản được con cừu Dolly đó, tức là người ta đã can thiệp, người ta dùng cái phương pháp này để người ta chế tạo ra cái con cừu nhân tạo đầu tiên, con cừu sinh sản vô tính hồi năm 96. Và cái công trình này thì hoàn toàn là kinh phí là do do Vương quốc Anh người ta tài trợ, ta nghiên cứu cho cái chương trình đó. Người ta còn áp dụng cái công nghệ mRNA, xin lỗi quý vị, mRNA này đó, người ta áp dụng vào không những là để điều chế vaccine. Vaccine chỉ là một ứng dụng nhỏ trong cái ngành công nghiệp này thôi. Và như quý vị đã đi trồng răng rồi thì quý vị biết là bây giờ nó có cái công nghệ là trồng inflame đó. Thì cái cây răng mà cái chốt của cái inflame đó, người ta làm bằng cái hợp kim titanium. Và sau khi mà người ta làm xong cái hợp kim, làm xong cái răng đó thì người ta phải phủ lên cái răng đó một cái lớp gọi là cái lớp màng sinh học, thì cũng phải sử dụng cái công nghệ mRNA này. Và khi mà người ta phủ lên được cái lớp màng sinh học rồi thì người ta đánh lừa được cơ thể của mình, cho cơ thể đó nó không loại trừ cái răng đó ra, và nó nhìn cái inflame đó như là một phần của cơ thể. Cho nên là cái kỹ thuật mà sử dụng cái trồng cái răng inflame này nó rất là bền. Nhưng mà trên thế giới hiện nay thì tất cả các quốc gia mà người ta làm cái răng đó, người ta cứ làm, Trung Quốc người ta cũng có làm, rồi Nhật Bản, Hàn Quốc đầu kia người ta có làm hết, người ta có làm, Mỹ người ta cũng làm. Nhưng mà dù nước nào làm đi chăng nữa thì khi mà làm xong cái răng đó rồi thì đều phải gửi qua Mỹ. Duy nhất Mỹ mới nắm cái công nghệ đó, thì người ta phủ lên một cái lớp màng sinh học đó để cho cơ thể nó không có loại trừ cái răng inflame đó. Cho nên là nó rất là bền, cơ thể nó chấp nhận cái đó, nó không đào thải ra. Chứ nếu không có cái màng đó thì cơ thể nó không có chấp nhận. Và cái răng đó là một vật thể lạ thì nhất định là cái cơ chế miễn dịch của cơ thể mình nó sẽ đào thải cái răng đó ra. Đó là đơn cử cho quý vị một vài cái ứng dụng của cái công nghệ đó. Vaccine thứ ba là cái vaccine Pfizer. Vaccine Pfizer này thì cũng được sản xuất từ Mỹ, và nó được Mỹ phê chuẩn trước cả vaccine Moderna. Thì vaccine này cũng là một trong hai loại vaccine đỉnh hiện nay là Moderna và Pfizer. Thì người ta báo cáo là cái Pfizer này nó có hiệu lực trên 95%. Nó cũng được cái tập đoàn Pfizer của Mỹ ở New York nó kết hợp với hãng Biotech của Đức nó phát triển. Và quý vị biết là cái hãng Pfizer này là một cái công ty tiêu biểu hàng đầu thế giới. Nhân sự hiện nay của người ta trên 100.000 người.
và nó chuyên cung cấp tất cả các cái giải pháp về sức khỏe cho trên 150 quốc gia trên thế giới. Và Pfizer này cũng dùng cái công nghệ mRNA để nó sản xuất. Thì quý vị thấy là hai cái vaccine đó là vaccine đỉnh nhất hiện nay. Một vaccine thứ tư nữa, hai cái vaccine của Trung Quốc hồi nãy tôi có đề cập tới. Thì hai cái vaccine này thì hiện nay Trung Quốc người ta dùng cái phương pháp cổ điển lâu đời rồi. Đó là cái phương pháp bất hoạt, tức là người ta dùng vaccine, người ta làm cho nó giảm cái độc lực xuống đến cái mức không còn gây bệnh được nữa. Đó, và người ta làm cái mồi nhự để người ta kích thích cái hệ miễn dịch nó tạo ra kháng thể. Thì hai cái loại vaccine là Verocell đó, mấy bữa nay mấy quý vị cũng có nghe, Verocell là Sinopharm á, và cái vaccine Sinovac của Trung Quốc. Thì hiện nay thì tôi cũng không có nắm được nhiều các cái thông tin về hai loại vaccine này, cho nên là tôi chỉ nói sơ qua để quý vị có một cái nhìn khái quát về hai cái loại vaccine đó. Và không thể nào mà không nhắc tới có một cái loại vaccine mà rất là đáng quan tâm, nhất là mấy bữa nay thì Bộ Y tế đang là họp để mà phê chuẩn, đó là cái vaccine Nanocovax của Việt Nam. Thì quý vị đã biết là trong cái đại dịch này là cái nhu cầu về vaccine vô cùng là cấp thiết và rất là hiếm. Hầu như là các nước trên thế giới đều phải căng mình ra để mà tìm cái nguồn vaccine để phục vụ cho người dân của mình. Mà Việt Nam mình sản xuất được cái loại vaccine Nanocovax này, đó là một cái thành tựu mà mình cũng đáng là mừng. Và mình là người Việt Nam cho nên là mình rất là ủng hộ cái Nanocovax này. Thì cái Nanocovax này được phát triển bởi cái công ty Nanogen phối hợp với lại Bộ Quốc phòng, cái học viện của quân y của quốc phòng, người ta phối hợp để người ta phát triển. Và cái Nanocogen này, Nanovax này thì người ta dùng cái công nghệ protein antigen vaccine, hay là có một cách gọi khác nó gọi là subunit protein. Thì cái vaccine này thì nó dùng cái công nghệ tái tổ hợp theo cái hướng mà tiểu đơn vị protein. Trong đó các cái spike protein, nó tức là cái tế bào gai tái tổ hợp, nó được gắn trên những cái giá thể là các cái hạt nanosilica, thay vì nó phải sử dụng cái mầm bệnh, nguyên cái mầm bệnh, thì cái Nanocovax này người ta chỉ sử dụng các cái mảnh kháng nguyên thôi. Cái này nó hoàn toàn vô hại, nó không có nguy hiểm như là những cái công nghệ cũ. Và vì nó vô hại, cho nên là mình rất là an tâm. Và nó mang cái kháng nguyên, các cái mảnh protein đó để nó kích thích cái hệ miễn dịch, tạo ra kháng thể, cho nên là nó an toàn dữ lắm, nó an toàn hơn cả Verocell, Sinopharm. Cho nên là hy vọng là các cái nhà khoa học của Việt Nam mình sớm hoàn thiện để mà đưa cái vaccine Nanocovax vào, thì lúc đó chắc chắn là chúng ta sẽ bớt được cái áp lực về vaccine. Thì vừa qua là những cái chia sẻ của tôi về cái sự cần thiết của việc tiêm vaccine, cũng như là thông tin với quý vị một số các cái loại vaccine đang là được dùng ở Việt Nam, để chúng ta tiếp cận những cái thông tin đó một cách khách quan. Và mỗi người chúng ta cố gắng tiêm vaccine càng sớm càng tốt, bởi vì lúc này không có sự lựa chọn nào khác. Người ta đã nói rằng vaccine tốt nhất hiện nay là vaccine đang có. Chính vì vậy mà có điều kiện thì quý vị ngay lập tức phải đi tiêm sớm cho mình và cho cả gia đình mình, cũng như là những người thân của mình, để bảo vệ cho quý vị và qua đó bảo vệ cho cộng đồng. Xin chào quý vị.